Xin chào quý anh chị và các bạn đang xem chuyên mục kiến thức sức khỏe trên kênh Tumi TV. Trong video lần trước, mình đã nói về chứng bệnh rối loạn đa nhân cách và sự nguy hiểm khi mắc bệnh. Mức độ nguy hiểm của bệnh rối loạn đa nhân cách còn tùy thuộc vào các nhóm nhỏ hành vi của nhân cách. Cụ thể là khi nhân cách bị rối loạn trong một con người phân chia thành nhiều nhân cách khác nhau, như là tồn tại nhiều con người khác nhau trong cùng một cơ thể. Trong đó có một nhân cách bình thường và các nhân cách rất bất thường, gọi là nhân cách bệnh lý. Phần nhân cách bệnh lý này sẽ được phân chia ra thành các nhóm hành vi, và hôm nay mình sẽ phân tích cụ thể về các nhóm hành vi này. Các chuyên gia xác định trên thế giới hiện nay có khoảng 10 loại rối loạn nhân cách và chúng sẽ được phân thành 3 nhóm, đó là nhóm A, nhóm B và nhóm C. Mỗi nhóm sẽ có những đặc trưng riêng. Đầu tiên mình sẽ tìm hiểu về nhóm A nha. Nhóm A là nhóm có xu hướng mang tâm lý nghi ngờ và lập dị. Trong nhóm A sẽ có 3 loại rối loạn nhân cách. Thứ nhất là rối loạn nhân cách hoang tưởng. Thứ hai là rối loạn nhân cách phân liệt. Và thứ ba là rối loạn nhân cách thể phân lập. Về rối loạn nhân cách hoang tưởng, những người mắc chứng hoang tưởng sẽ có kiểu suy nghĩ như là không tin tưởng vào người khác và luôn nghi ngờ về động cơ của mọi người xung quanh. Họ có xu hướng rất là cực đoan. Họ luôn nghĩ rằng là có ai đó đang tìm cách hãm hại mình. Những đặc điểm của người rối loạn nhân cách hoang tưởng sẽ là mất niềm tin vào tất cả mọi người, luôn nghi ngờ không có căn cứ vào sự trung thành của người khác. Họ sẽ là rất là nghi ngờ và miễn cưỡng nếu phải tâm sự với ai đó. Họ cho rằng những nhận xét, góp ý đều là mối đe dọa hay xúc phạm mình. Trong tình yêu thì họ sẽ luôn nghi ngờ và lo lắng một cách thái quá về sự chung thủy của người yêu. Ngoài ra, người mắc chứng hoang tưởng còn có xu hướng hận thù. Về rối loạn nhân cách phân liệt, những người mắc chứng rối loạn nhân cách phân liệt có kiểu suy nghĩ ngại tiếp xúc xã hội, thể hiện qua sự ít quan tâm đến việc làm quen, kết bạn và hình thành các mối quan hệ với người khác, hoặc họ rất ít tham gia vào các hoạt động tương tác xã hội. Do họ ít tương tác xã hội bình thường, vì vậy họ có vẻ lãnh cảm về mặt cảm xúc, khó khăn trong việc giao tiếp và thể hiện cảm xúc. Các dấu hiệu rối loạn nhân cách phân liệt thường gặp là chỉ thích ở một mình, không muốn kéo dài các mối quan hệ. Tất cả những trải nghiệm hàng ngày đều không mang lại niềm vui, hứng thú. Họ cảm thấy khó khăn khi phản ứng với các tình huống cảm xúc, rất ít hoặc không ham muốn tình dục. Cuối cùng là rối loạn nhân cách thể phân lập. Những người mắc chứng rối loạn nhân cách thể phân lập sẽ có kiểu suy nghĩ lập dị, tin rằng họ có siêu năng lực, có thể ảnh hưởng đến mọi người xung quanh hoặc các sự kiện bằng suy nghĩ của họ. Họ thường xuyên hiểu sai hành vi hoặc lời nói của người khác. Điều này khiến họ có những phản ứng cảm xúc không phù hợp. Họ có xu hướng tránh né các mối quan hệ thân mật, có phong cách đặc trưng bởi sự kỳ quái và khác người. Đặc điểm phổ biến của chứng rối loạn nhân cách thể phân lập bao gồm thích cô đơn, không có bạn thân, lời nói ngôn ngữ bất thường, khó hiểu, sở thích ăn mặc lập dị không giống người khác, luôn tin rằng bản thân có siêu năng lực, chẳng hạn như là khả năng ảnh hưởng đến các sự việc bằng suy nghĩ như là tiên tri, tâm linh. Đôi lúc nghe được các giọng nói trong đầu, họ hay nghi ngờ người khác mà không có lý do, hay hiểu sai lời nói của người khác, nên họ có các phản ứng không phù hợp trong giao tiếp. Tiếp theo là nhóm B, đó là nhóm có xu hướng mang tâm lý về cảm xúc và bốc đồng. Trong nhóm B sẽ có 4 loại rối loạn nhân cách. Thứ nhất là rối loạn nhân cách chống đối xã hội. Thứ hai là rối loạn nhân cách ranh giới. Thứ ba là rối loạn nhân cách kịch tính. Thứ tư là rối loạn nhân cách ái kỷ. Về rối loạn nhân cách chống đối xã hội thì những người mắc chứng chống đối xã hội sẽ có kiểu cảm xúc thích thao túng người khác hoặc hành động gây hại đến người khác mà không cảm thấy sai trái và hối hận về hành động của mình. Họ có thể nói dối, ăn cắp hoặc lạm dụng rượu và chất kích thích gây tổn thương người khác. Đây được xem là một loại rối loạn nhân cách nguy hiểm, là nguồn gốc hình thành các loại tội phạm. Đặc điểm phổ biến của rối loạn nhân cách chống đối xã hội bao gồm thiếu sự đồng cảm, đáp lại tình cảm của người khác bằng một cái thái độ lạnh lùng hay xem thường, thậm chí là gây tổn thương nặng nề, gây tổn hại người khác mà không cảm thấy hối hận hay cảm thấy sai trái, xem thường pháp luật và các quy chuẩn xã hội vì họ cho rằng họ nằm ngoài sự kiểm soát của những thứ đó. Có hành động nguy hiểm, bốc đồng, không quan tâm đến sự an toàn của mình và người khác, kiêu ngạo, xem thường người khác
vì họ tự cho rằng mình có vị trí cao hơn mọi người. Luôn cố ý gây tổn thương về thể chất và tinh thần cho người khác, như là bạo lực, lăng mạ, sỉ nhục công khai, thậm chí là cưỡng bức, giết người. Vì vậy, rối loạn nhân cách chống xã hội là một dạng bệnh lý thần kinh nguy hiểm, khiến người mắc bệnh không thể hiểu và tiếp thu những chuẩn mực đạo đức và hành vi trong xã hội. Về rối loạn nhân cách ranh giới, những người mắc rối loạn này sẽ có kiểu cảm xúc tự thấy mình chưa tốt, xấu xa, nên luôn có suy nghĩ mình bị bỏ mặc hay bị bỏ rơi, nhưng mình không tồn tại trên đời, bất kể đang được gia đình hay cộng đồng hỗ trợ. Họ khó kiểm soát cảm xúc, họ sẽ cảm thấy rất sợ hãi hoặc là tức giận cao độ giữa ranh giới chuyển biến của các sự thay đổi. Vì thế, người bệnh có xu hướng thay đổi quan điểm của họ về những người khác một cách tức thời và đột ngột nếu người đó không như họ kỳ vọng. Các dấu hiệu của rối loạn nhân cách ranh giới có thể bao gồm tâm trạng xấu, dễ phát cáu và có vấn đề trong kiểm soát sự tức giận, sợ ở một mình, sợ hãi việc bị bỏ rơi cho dù đó là sự thật hay là không. Thường có những phản ứng cực đoan như là hoảng loạn, giận dữ hoặc phản ứng điên cuồng. Cảm giác trống rỗng, chán nản xảy ra thường xuyên và kéo dài. Đã từng có các mối quan hệ khó khăn, không bền vững với gia đình, bạn bè hay với những người thân yêu. Thay đổi tâm trạng nhanh, kéo dài từ vài giờ đến vài ngày, từ vui vẻ đến đau buồn cực độ. Có những hành động mạo hiểm hay phá hoại như là lãng phí tiền bạc, quan hệ tình dục không an toàn hoặc lạm dụng các chất kích thích. Có những suy nghĩ hoặc hành động gây hại cho bản thân hoặc là tự tử, sống xa rời thực tế. Có những suy nghĩ hoang tưởng liên quan đến căng thẳng hoặc triệu chứng cô lập nghiêm trọng. Về rối loạn nhân cách kịch tính, bệnh nhân rối loạn nhân cách kịch tính có một kiểu cảm xúc là mong muốn tìm kiếm sự chú ý quá mức, thường sử dụng ngoại hình của họ, hành động một cách quyến rũ hoặc khiêu khích không thích hợp nhằm thu hút sự chú ý của người khác. Họ thường xuất hiện một cách ồn ào, sống động, kịch tính, nhiệt tình và đôi khi tán tỉnh, quyến rũ cả những người mới quen. Họ muốn gây ấn tượng với người khác với vẻ ngoài của họ, do đó họ thường bị bận tâm về cách mọi người nhìn nhận về họ như thế nào. Họ khao khát được đánh giá cao nên dễ bị ảnh hưởng bởi những người khác và cực kỳ nhạy cảm với những lời chỉ trích hoặc không tán thành. Họ sẽ dễ trở nên trầm cảm, đau khổ khi kết quả không đạt được như nhu cầu riêng của họ. Các đặc điểm của rối loạn nhân cách kịch tính là khó chịu khi mình không phải là trung tâm của sự chú ý, tương tác với người khác theo cách quyến rũ tình dục hoặc khiêu khích không thích hợp với nhu cầu cần được chấp thuận quá mức, bày tỏ quan điểm một cách kịch tính, phóng đại để hỗ trợ ý kiến của mình, liên tục sử dụng ngoại hình của bản thân để thu hút sự chú ý của mọi người đến bản thân, thường không nhìn vấn đề cá nhân của họ một cách thực tế, thay vào đó là kịch tính và phóng đại hóa những vấn đề của họ. Nói rất nhiều nhưng thiếu cụ thể, rõ ràng, dễ bị ảnh hưởng bởi người khác hoặc các tình huống, vì thế sẽ trở nên trầm cảm, đau khổ khi kết quả không như mong muốn. Khao khát được đánh giá cao, vì thế có xu hướng thao túng người khác liên tục để đạt được nhu cầu của riêng họ. Luôn cho rằng bạn bè phải đối xử thân mật với mình hơn so với thực tế. Về rối loạn nhân cách ái kỷ, người mắc chứng ái kỷ hay chứng yêu bản thân thái quá có một kiểu cảm xúc mong muốn người khác ngưỡng mộ và tôn trọng mình, nhưng lại thiếu đồng cảm với người khác, chỉ nghĩ tới bản thân, tin rằng mình quan trọng hơn những người khác. Họ có xu hướng phóng đại thành tích của họ. Người bệnh có thể khoe khoang về sự hấp dẫn hoặc thành công của mình nhằm để người khác ngưỡng mộ. Các đặc điểm của rối loạn nhân cách ái kỷ bao gồm luôn kiêu căng và ngạo mạn, tự cao, khoe khoang và phóng đại, vô căn cứ về tầm quan trọng và tài năng của mình, thường ảo tưởng về những thành tựu, ảnh hưởng, quyền lực, trí tuệ, vẻ đẹp hay tình yêu hoàn hảo của mình, tin rằng mình là người đặc biệt và độc đáo và chỉ nên kết hợp với những người có tầm cỡ cao nhất. Có nhu cầu được mọi người ngưỡng mộ mình vô điều kiện. Phản ứng gay gắt khi nhận được những lời nhận xét hoặc cảm thấy tức giận, xấu hổ khi bị ai đó nhắc tới hoặc góp ý. Thường có khuynh hướng thao túng, lợi dụng người khác để đạt được mục đích của bản thân. Theo đuổi những mục đích ích kỷ, chỉ nghĩ tới bản thân và thiếu sự đồng cảm với mọi người. Ghen tị với những người khác,
và cũng nghĩ rằng những người khác đang ghen tị với mình. Cuối cùng là nhóm C, là nhóm có xu hướng mang tâm lý lo lắng. Trong nhóm C sẽ có 3 loại rối loạn nhân cách. Thứ nhất là rối loạn nhân cách tránh né, thứ hai là rối loạn nhân cách phụ thuộc, và thứ ba là rối loạn nhân cách ám ảnh cưỡng chế. Về rối loạn nhân cách tránh né, những người mắc rối loạn này có kiểu suy nghĩ luôn tự đánh giá thấp về bản thân mình. Họ luôn tin rằng mình kém cỏi hoặc không được thu hút. Họ thường nhạy cảm và sợ sự phán xét hay chỉ trích từ người khác. Vì vậy mà họ né tránh tham gia vào các hoạt động xã hội, kết bạn mới hoặc có những tương tác có nguy cơ bị từ chối, phê bình hoặc bị làm bẽ mặt. Các đặc điểm của rối loạn nhân cách tránh né là tránh né các hoạt động trong công việc có liên quan đến sự tiếp xúc giữa các cá nhân vì họ sợ rằng họ sẽ bị chỉ trích hoặc bị từ chối, hoặc người ta sẽ không chấp nhận họ. Không muốn tham gia và liên quan với mọi người trừ khi họ chắc chắn là sẽ được yêu thích. Dè dặt trong các mối quan hệ gần gũi vì họ sợ sự chế giễu hoặc nhục nhã. Luôn lo sợ việc bị chỉ trích hoặc bị từ chối trong các tình huống xã hội. Ức chế trong các tình huống xã hội mới vì họ cảm thấy không thích hợp. Tự cảm thấy bản thân không đủ năng lực xã hội, không hấp dẫn hoặc kém hơn những người khác. Miễn cưỡng trong việc mạo hiểm hoặc tham gia vào bất kỳ hoạt động mới nào vì họ có thể bị xấu hổ. Về rối loạn nhân cách phụ thuộc, người bệnh sẽ có kiểu suy nghĩ phụ thuộc rất nhiều vào người khác để đáp ứng nhu cầu về cảm xúc và thể chất. Họ cũng có thể thường xuyên chịu đựng sự lạm dụng thể chất và lời nói từ người khác, thậm chí là có hành vi phục tùng và bám víu để cố gắng nhờ người khác đáp ứng nhu cầu của họ. Người bệnh thường tránh ở một mình. Bệnh nhân bị rối loạn này thường đòi hỏi nhiều sự bảo đảm và tư vấn khi đưa ra quyết định thông thường. Họ thường bắt người khác, thường là một người, chịu trách nhiệm về nhiều mặt trong cuộc đời của họ. Các đặc điểm của rối loạn nhân cách phụ thuộc là khó khăn trong việc đưa ra quyết định hàng ngày mà không có các lời khuyên và sự bảo đảm từ người khác. Có nhu cầu bắt người khác chịu trách nhiệm về những khía cạnh quan trọng nhất trong cuộc đời của họ. Khó thể hiện sự bất đồng quan điểm với người khác vì họ sợ mất sự hỗ trợ hoặc chấp thuận. Khó khăn khi bắt đầu các dự án bởi vì họ không tự tin về sự phán đoán và khả năng của mình, sẵn sàng làm bất cứ điều gì, kể cả những công việc khó chịu để có được sự hỗ trợ từ người khác. Cảm giác khó chịu hoặc bất lực khi họ ở một mình bởi vì họ sợ họ không thể tự chăm sóc được bản thân. Có nhu cầu cấp thiết phải thiết lập một mối quan hệ mới với một người sẽ chăm sóc và hỗ trợ khi một mối quan hệ gần gũi kết thúc. Luôn có nỗi sợ sẽ phải một mình tự chăm sóc bản thân. Về rối loạn nhân cách ám ảnh cưỡng chế, những người mắc chứng rối loạn nhân cách ám ảnh cưỡng chế có kiểu suy nghĩ cầu toàn, thái quá, đòi hỏi sự trật tự nghiêm ngặt, sự gọn gàng và hoàn hảo cực độ. Họ tuân thủ mạnh mẽ các quy tắc và quy định. Người bệnh cảm thấy vô cùng khó chịu khi sự hoàn hảo không đạt được. Họ sẽ cảm thấy cần phải áp đặt các tiêu chuẩn của chính họ lên môi trường bên ngoài. Thậm chí người bệnh có thể bỏ bê các mối quan hệ cá nhân để tập trung vào một việc gì đó để cố làm cho nó trở nên hoàn hảo mới thôi. Các đặc điểm của rối loạn nhân cách ám ảnh cưỡng chế là quan tâm quá đáng tới các chi tiết, quy tắc, xô đột kế hoạch tới mức sao lãng cả mục tiêu và hoạt động chính, cầu toàn tới mức làm chậm hoặc không hoàn thành được công việc. Những mục tiêu đặt ra quá chi tiết tới mức không thể hoàn thành nổi, thu hút vào công việc đến mức hy sinh thú vui và bạn bè trừ trường hợp phải hy sinh vì gánh nặng kinh tế. Quá quan tâm, tỉ mỉ và cứng nhắc đối với các vấn đề đạo đức, giá trị, không thể vứt bỏ các đồ vật đã dùng qua hoặc không còn sử dụng được nữa, thậm chí chúng vô giá trị cả về giá trị tình cảm. Khó cùng làm việc hoặc hoàn thành công việc chung với người khác nếu người này không tuân thủ các cách làm việc của bệnh nhân. Hà tiện cả tiền của mình lẫn của người khác. Đối với họ, tiền là để phòng thân cho những bất trắc trong tương lai, cứng nhắc và ương bướng. Vừa rồi là đặc điểm của 10 loại nhân cách bệnh lý. Tất cả các đặc điểm trên sẽ không phải là bất thường thì có thể kiểm soát và khắc phục. Chỉ khi những đặc điểm này trở nên thường xuyên, không thể kiểm soát và làm ảnh hưởng đáng kể đến chất lượng cuộc sống, dễ gây ra trầm cảm hoặc cảm thấy đau khổ khi
khi kết quả không được như ý muốn thì mới được xác định là hội chứng rối loạn. Hy vọng với thông tin trên sẽ giúp mọi người hiểu thêm về các nhân cách bệnh lý của bệnh rối loạn đa nhân cách. Chúc quý anh chị và các bạn luôn vui khỏe. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.